Hello anh em, sáng nay thứ hai ngày 10 tháng 3 giữa tổ Hồng Dương nha các bạn. Hôm nay Mở sẽ đi ăn giỗ nha các bạn ơi. Hôm nay Mở đi ăn giỗ tổ Hồng Vương vua Hùng nha các bạn. Có con nhỏ thấy em bé ngoan thì các bạn cho em bé một like một đăng ký kênh nha các bạn. Trên đồng 5 giây bấm 4 3 2 1 hết giờ. Rồi ok các bạn, thì ra là em Mở hôm nay dậy sớm đi ăn giỗ tổ Hồng Dương nha các bạn. Các bạn nhỏ nào cũng dậy sớm đi ăn giỗ tổ Hồng Dương cùng em bé nha. Wow, em bé quá ngầu luôn các bạn ơi. Em bé quá đang cách luôn các bạn ơi. Wow, em bé như chiếc biển luôn các bạn ơi. Cái biển cùng Caribe luôn các bạn ơi. Rồi ok các bạn, bye các bạn nha. Bây giờ em Mở đi ăn giỗ đây. Bang. Em bé đi nha các bạn. Rồi từ quẹo phải thôi các bạn ơi. Đi thôi.